Bán hàng giờ thành nào giá rẻ thì thành đấy thắng, chứ cần gì mấy cái chiến lược. Cũng đúng một phần, nhưng kinh doanh mà chỉ phụ thuộc vào giá thôi thì không ổn đâu ạ. Nếu đối thủ cũng bán sản phẩm như vậy mà rẻ hơn thì sao? Mình giảm giá, họ lại tiếp tục giảm. Cả hai đều kéo nhau đi xuống. Bản thân anh Lê Hoàng cũng từng sai ngu như thế. Cho đến khi anh ấy thay đổi tư duy, tập trung giảm chi phí quản lý, tăng giá trị cho sản phẩm thì mình bán giá thấp hơn đối thủ nhưng vẫn đảm bảo được chất lượng sản phẩm, lợi nhuận tăng đáng kể, mà việc kinh doanh cũng bền vững hơn nữa. Xin giới thiệu với các doanh chủ. Anh Lê Hoàng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng Giám đốc Ines Corporation. Tiểu sử của anh Lê Hoàng. Quê nội ở miền Tây, quê ngoại ở thành phố Hồ Chí Minh. Anh Lê Hoàng sinh ra tại quê nội ở tỉnh Kiên Giang và lớn lên ở quê ngoại tại quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh. Anh là cựu học sinh của trường Trung học phổ thông Trần Phú. Anh là kỹ sư nhiệt lạnh của trường Đại học Công nghiệp thành phố Hồ Chí Minh và anh cũng là kỹ sư điện của trường Đại học Bách khoa thành phố Hồ Chí Minh. Anh bắt đầu làm việc tại Ines Corporation từ năm 2009. Sau 10 năm làm việc, đảm nhiệm qua nhiều vị trí quản lý tại Ines Corporation. Tại đại hội cổ đông của công ty, anh được Hội đồng Quản trị bầu vào vị trí Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng Giám đốc Ines Corporation. Ines Corporation được thành lập từ năm 1995. Ban đầu tên công ty là SES, nhưng vào tháng 5 năm 2005, dựa trên đề xuất của các nhân viên nhân dịp kỷ niệm 10 năm thành lập công ty SES, công ty SES được đổi tên thành Ines Corporation. Tên tiếng Việt là Công ty Cổ phần Tin học và An ninh điện tử Đình Anh. Ines Corporation là nhà thầu hàng đầu Việt Nam trong lĩnh vực dịch vụ kỹ thuật cơ điện lạnh. Để đáp ứng kỳ vọng cao của các chủ đầu tư đến từ Mỹ như công ty Microsoft, công ty IBM, Ngân hàng Thế giới World Bank, Quỹ tiền tệ quốc tế IFC, Đại sứ quán Hà Lan, Đại sứ quán Đan Mạch, Đại sứ quán Mỹ, Đại sứ quán Canada, Đại sứ quán Ý, Đại sứ quán Úc và các khách hàng quốc tế khác thì Ines Corporation phải luôn luôn làm việc theo tiêu chuẩn và theo quy trình. Vì luôn luôn làm việc theo tiêu chuẩn và quy trình, nên Ines Corporation đã tối ưu được chi phí vận hành. Vì vậy, Ines Corporation có thể cung cấp được sản phẩm chất lượng tốt nhất cho khách hàng với giá cạnh tranh nhất thị trường Việt Nam. Sau 30 năm hoạt động, Ines Corporation đã thể hiện được tính chuyên nghiệp và uy tín khi đảm nhiệm các dự án cho các công trình hiện đại, chất lượng cao của khách hàng trong nước và quốc tế thuộc nhiều lĩnh vực, công nghiệp, thương mại, dân dụng. Các anh chị đang tự hỏi, tại sao các công ty đa quốc gia, đại sứ quán, các tổ chức phi chính phủ của Liên Hợp Quốc lại chọn Ines Corporation để đồng hành trong các dự án? Vì Ines Corporation cung cấp các dịch vụ kỹ thuật 24/7 trong lĩnh vực cơ điện lạnh cho tất cả các dự án xây dựng bao gồm thiết kế, tư vấn giám sát, lắp đặt và bảo trì các công trình cơ điện lạnh cho các tập đoàn đa quốc gia. Từ cách quản lý các dự án xây dựng khác nhau, Ines Corporation đã tích lũy được nhiều kinh nghiệm có giá trị để đáp ứng mọi yêu cầu của khách hàng, với dịch vụ chất lượng cao và giá thành hợp lý. Bên cạnh việc nâng cấp cơ sở vật chất và quy mô hoạt động, Ines Corporation luôn tập trung vào việc đào tạo đội ngũ nhân viên nòng cốt. Vì Ines Corporation nhận thấy rằng nguồn nhân lực là yếu tố quan trọng cho sự thành công của công ty. Mục tiêu của Ines Corporation là thiết lập môi trường làm việc tốt và chuyên nghiệp cho nhân viên để họ có được những cơ hội phát triển và góp sức của mình cho tương lai của Ines Corporation và cho xã hội. Kết quả là Ines Corporation đã tập hợp được đội ngũ kỹ sư nhiều kinh nghiệm, chuyên nghiệp, tự tết và có nhân phẩm tốt, có được các khách hàng thân thiết, có được niềm tin của các lãnh đạo cấp cao của khách hàng. Khi các lãnh đạo cấp cao này chuyển qua làm lãnh đạo ở công ty khác, đều sẽ giới thiệu Ines Corporation với công ty mới và họ luôn chọn Ines Corporation cùng đồng hành trong dự án mới. Với các dự án hợp tác thành công với khách hàng trong những năm qua, tầm nhìn của Ines Corporation là tăng cường độ tin cậy hơn nữa, hợp tác phát triển lâu dài với tất cả các khách hàng trong nước, các tổ chức kết nối giao thương và các nhà thầu ở Mỹ, Canada, Úc.